This fall is a little more than I expected. In so deep I can barely see myself. Yeah, around me feels so heavy but depleted. But I find this the place to test myself. 'Cause it's here where I lay in my blanket of despair, where I'm weak but I'm strong and black smoke fills the air. Where I'm burned and broken, battered, bruised, I'm blind but I'm seeing. I'm lost and found and almost drowned. I'm so far from believing. Whoa, I'm bleeding. Quý vị cùng hướng sự chú ý của mình lên sân khấu để chúc mừng người đàn ông tuấn tú ngày hôm nay. Xin mời chú rể Đức Anh. Finish line. My demons tell me I should quit and turn back. The smallest flame can light up the darkest night, but it's not enough to keep them off my track. 'Cause it's here where I lay in my blanket of despair, where I'm weak but I'm strong and black smoke fills the air. Where I'm burned and broken, battered, bruised, I'm blind but I'm seeing. I'm lost and found and almost found. I'm so far from believing. Whoa, I'm bleeding but I'm breathing. Whoa, in darkness I find meaning. Nhân ngày cưới của Đức Anh và Nhật Khanh, các chị em chúc hai vợ chồng trăm năm hạnh phúc, sớm sinh quý tử. Chúc hai bạn trăm năm hạnh phúc nha. Chúc bạn sớm giàu nha. Em là tập thể lớp VASK 2014A. Chúc anh chị luôn luôn hạnh phúc, mạnh khỏe, nhanh sớm có các cháu ấy, bọn em còn được lì xì. Sớm sinh quý tử nhá. Chúc mừng hạnh phúc. Chị em cũng được 18 năm rồi, nên là bây giờ là mình phải tự rửa bát của mình cả nhà. Rồi là không có ai, những ngày lễ Tết là không có ai rửa bát của mình nữa. Chúc cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc.